Chào quý vị và các bạn, hôm nay mình tiếp tục mình làm clip mình câu cá nha các bạn. Đó là cần câu của mình đó. Hôm nay thì mình câu cá rô và thành quả mình câu hồi nãy giờ cũng hơn 2 tiếng đồng hồ nha. Đây, đó, quá trời cá rô bự luôn. Đó, giờ bạn cùng mình canh cần nha. Tính đâu đồng mình quay mà sợ không dính nên mình đợi tới khúc dính được vài con mình mới quay nè cho các bạn coi. Rồi, hôm nay gió quá. Quá gió. Đó. Thì con này cái phao nhỏ nhỏ đó. Đó. Dính rồi dính. Rồi tiếp tục mình thả mồi các bạn. Tiếp tục thả mồi. Ôi. Rồi bữa nay mình bỏ quên cái máy quay cái chân quay phim này nên mình quay tay cho mày cầm cái tay mình quay cho mấy bạn coi ha. Quay phim bằng tay chứ không phải quay tay. Gió quá các bạn ơi. Đó. Có tín hiệu cá. Đó. Không, cái cần nãy mới dính cà phê dính nữa nha các bạn. Nó đang nhâm nhi từ miếng mồi. Đóng luôn à. Đóng luôn. Ô dính nữa. Ôi. Đây. Rồi đâu rồi. Đây. Một viên gốc phi két tẹo. Rồi. Rồi. Đợi một mồi cái mình quay tiếp nha. Rồi. Nói chọn chiếc cám. Em dịch này. Ra. Em dịch lại ăn mồi. Bỏ miếng mồi câu đó mẹ ăn đi. Đây. Đó, cần câu của mình đó. Bữa nay mình giờ mình còn hiện tại mình câu một cần nha. Hết mồi. Đấy. Cám nè. Rồi chói quá. Cám mình chọn mình câu.
Nó ăn đó, dựng phao đó, phao nè. Dựng phao. Cho cô Phi không ta? Hả? Rồi, để mình gỡ cá cái nha. Mình đã thả câu xuống rồi nha, mình tiếp tục nha các bạn. Đây không đem chân quay là mỗi lần chính là gỡ cá mình phải tắt máy quay á. Nè mấy con vịt nè. Trời ơi, nha con. Tao quay clip đây. Câu cá mình lên có mấy con vịt lại cũng vui, lại ghê ghẻ mình đuổi nó cũng chán, cũng đã chán. Mỗi lần mình chĩa máy quay vô cái phao là nó không có ăn nha, mà mình để quay coi chỗ khác nó ăn. Đã đời, đau lòng chiến sĩ. Rồi, rồi. Ôi, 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 ôi. Mày đã chưa?